Núi đôi vũ cao. Bảy năm về trước em 17, anh mới đôi mươi trẻ nhất làng. Xuân dục đoài đông hai cánh lúa, bữa thì em tới bữa anh sang. Lối ta đi giữa hai sườn núi, đôi ngọ nên làng gọi núi đôi. Em vẫn đùa anh sao khéo thế, mới chồng mới vợ đứng song đôi. Bỗng cuối mùa chim quân giọng tới, ngõ chùa cháy đỏ những thân câu. Mới ngỏ lời thôi đành lỗi hẹn, đâu ngờ từ đó bặt tin nhau. Anh vào bộ đội lên Đông Bắc, chiến đấu quên mình năm lại năm. Mấy bận dân công về lại hỏi, ai mời xuân dục núi đôi chăng? Anh nghĩ quê ta giặc chiếm rồi, trong nghìn căm uất bao giờ vui. Mỗi tin súng nổ vành tai địch, xương trắng người đi lại nhớ người. Đồng đội có nhau thường nhắc nhở, chung du làm nước vẫn chờ trên. Mấy đôi bút dựng kể ba xóm, em vẫn đi về những bến sông. Náo đất bao nhiêu ngày trở lại, lệnh trên ngừng bắn anh về xuôi. Hành quân qua tắt đường sang huyện, anh ghé thăm nhà, thăm núi đôi. Mới tới đầu ao tin xét đánh, giặc giết em rồi dưới gốc thông. Giữa đêm bộ đội quay đổi thứa, em sống trung thành chết thủy chung. Anh ngước nhìn lên hai dốc núi, hàng thông bờ cỏ con đường quen. Nắng lụt bỗng dưng mở bóng khói, núi vẫn đôi mà anh mất em. Dân chợ Phủ Linh ai cũng bảo, em còn trẻ lắm nhất làng trong. Mấy năm cô ấy làm du kích, không hiểu vì sao chẳng lấy chồng. Từ núi qua thôn đường ngẽn lối, xuân dục đoài đông cỏ nước đầy. Sân đến thành ao nhà đổ trái, ngổn ngang bờ bụi cánh rơi bay. Cha mẹ đưa nhau về nhận đất, tóc bạc thương từ mỗi gốc cao. Nứa xanh nửa mái lều che tạo, sương nắng khuây dần chuyện xót đau. Anh nghe có tiếng người qua chợ, ta gắng mùa sau lúa sẽ nhiều. Ruộng thấm mồ hôi từng nhát cuốc, làng ta rồi đẹp biết bao nhiêu. Nhưng nỗi còn kia anh vẫn nhớ, oán thù còn đó anh còn đây. Ở đâu cô gái làm xuân dục, đã chết vì dân giữa đất này. Ai viết tên em thành liệt sĩ, tiếng những hàng bia trắng giữa đồng. Nhớ nhau anh gọi em đồng chí, một tấm lòng trong vạn tấm lòng. Anh đi bộ đội sao trên mũ, mãi mãi là sao sáng dẫn đường. Em sẽ là hoa trên đỉnh núi, bốn mùa thơm mãi cánh hoa thơm.